Lưu Liễm Tử đã miêu tả nhan sắc các phi tần hậu cung Như Ý truyện trên nguyên tác như thế nào? Những nữ nhân trong Như Ý truyện được miêu tả có nhan sắc thế nào, và nếu xét về nhan sắc thì thứ tự của những phi tần đó ra sao? Theo một tờ báo bên Trung thì thứ tự đó được sắp xếp như sau. Xếp thứ 9 là Phú Sát Lan Hoa. Trong nguyên tác miêu tả, đôi mắt trong veo, màu da như ngọc, mái tóc đen bóng như thác nước, bộ dáng mỉm cười giống như ánh nến tươi đẹp. Trong nguyên tác thì Phú Sát Hoàng hậu không được miêu tả nhan sắc nhiều, chỉ nói nàng đoan trang hào phóng, phù hợp với thân phận Phú Sát Hoàng hậu. Đổng Khiết khi diễn Phú Sát Lan Hoa, quả thật dung mạo và thân thể làm toát ra phong phạm chi mẫu của một quốc gia. Xếp thứ 8 là Như Ý. Trong nguyên tác có viết, màu da như tuyết, trầm tĩnh như băng, lông mi rất dài, chiếc cổ nhỏ bé thẳng tắp đẹp đẽ. Dựa vào những miêu tả trên thì nhan sắc của Như Ý không được xem là xuất chúng. Thứ 7 chính là Ba Lâm Mi Nhược. Trong nguyên tác có viết, nàng chỉ mới 16-17 tuổi, mặt mày lại tươi sáng cực kỳ, tóc mây thúy kiều, mỗi lần cười nói đều lộ ra nét tươi đẹp diễm lệ vô cùng. Nàng rất giống với một quả lựu màu hồng, ngọt ngào nhiều nước, lại trong suốt đến mức người khác nhìn không được mà hôn lên đôi môi. Mỹ nhân trong cung tuy nhiều, nhưng cái trong suốt, trong veo như Vĩnh Tần thì thật sự hiếm có. Xếp thứ 6 chính là Vệ Yến Uyển. Nguyên tác có miêu tả, mỹ nhân như xuân, chiếc eo nhỏ nhắn mềm mại uyển chuyển, lại có nụ cười nũng nịu. Tuy thân đang mặc y phục cung nữ nhưng cũng không thể che giấu được dung mạo tươi đẹp, tựa như cành liễu mùa xuân lả lướt trong đêm trăng sáng, nhẹ nhàng vuốt động lòng người. Trong nguyên tác thì mỹ mạo của Yến Uyển được miêu tả nhiều nhất. Hơn nữa từng giai đoạn có một vẻ đẹp khác nhau, không trách được nàng có thể từ vị trí cung nữ trèo lên được vị trí hoàng quý phi. Thứ 5 chính là Hải Lan. Trong nguyên tác có viết, thanh lệ xuất trần, mái tóc đen nhánh, ngón tay trắng như ngọc, như một đóa phù dung lượn lờ lay động, giống như một đóa tường vi đột nhiên nở rộ, trong đêm tối lộ ra vẻ đẹp tươi sáng. Với dung mạo của Hải Lan thì Càn Long vốn không nên bị xem nhẹ, nàng cũng đã từng được Lan Hoa khen ngợi dung mạo, chỉ là vì nàng vốn không muốn tranh giành tình cảm, chỉ muốn bình an vượt qua hết đời. Nhưng mà sau này vì Như Ý, nàng mới bắt đầu tranh sủng, khiến cho Càn Long hấp dẫn. Có thể thấy được một khi Hải Lan đã muốn thì nàng không hề thua kém ai. Xếp thứ 4 chính là Cao Hy Nguyệt. Nguyên tác miêu tả thế này, đôi mắt như sóng, thanh âm tựa như tiếng mưa rơi trên cành hoa lê yếu mềm, réo rắt đến thảm thiết vô hạn. Nàng dịu dàng tựa như làn mây mờ nhẹ nhàng, dù đang lúc thương tâm, cũng đẹp đến nỗi khiến người không đành lòng mà rời mắt khỏi. Một đoạn miêu tả này có thể thấy được Cao Hy Nguyệt có bao nhiêu xinh đẹp. Vẻ đẹp của nàng hơn phân nửa là vẻ đẹp yếu mềm, thân thể yếu đuối nhưng mà vẫn xinh đẹp vạn phần. Người thứ 3 chính là Ý Hoan. Trong nguyên tác có viết, thần sắc trong trẻo nhưng lạnh lùng, mày ngài như ngọc, đôi mắt diễm lệ như thiêu cháy người khác. Ngọc Nghiên đẹp như ánh nắng rực rỡ vào mùa hạ, khí thế áp bức người khác, không cho người khác một đường sống. Ý Hoan lại mềm mại, sáng sủa mà sạch sẽ, làm cho lòng người say đắm. Trong tiểu thuyết cũng có nói, vẻ đẹp của Ý Hoan và Ngọc Nghiên tương xứng với nhau, có thể nói hoa khai tinh đế, một người là quyến rũ, một người là trong trẻo lạnh lùng. Xếp thứ 2 chính là Kim Ngọc Nghiên. Tiểu thuyết có viết, đôi mắt như tơ, da trắng như tuyết, dung nhan như hoa, đôi mắt phượng quyến rũ trong trẻo, vô cùng kiều diễm, khuôn mặt trắng thuần vô cùng hoàn mỹ, cơ hồ giống như ngọc bích không chút tì vết. Vẻ đẹp của Ngọc Nghiên tươi đẹp lóa mắt. Nếu xét về những người cũ, khi còn ở tiền đề thì Ngọc Nghiên vượt trội hơn cả, không trách được Ngọc Nghiên là người sinh được nhiều con như vậy. Ngay cả Như Ý cũng từng đánh giá. Như Ý mơ hồ còn nhớ rõ lúc Ngọc Nghiên mới bước vào phủ, trắng mượt mà giống như dùng nhân sâm chà rửa. Cho dù năm tháng có trôi qua, cái anh nhi non nớt lúc đó cũng dần biến mất, nhưng gương mặt nàng càng ngày càng đẹp đẽ. Cách đây không lâu, cánh tay Ngọc Nghiên vẫn còn trắng nõn, từng chuỗi linh lung thất bảo kim xuyến buộc trên cổ tay đều sáng rõ quyến rũ như tiếng cười của nàng. Ở trong chốn hậu cung này, Ngọc Nghiên là người có mái tóc đẹp nhất. Nàng cũng cực kỳ yêu quý, mỗi ngày đều phải dùng nhân sâm để gội đầu.
Quả nhiên là mái tóc luôn bóng loáng, tựa như mây xanh uốn lượn. Ngay cả bộ y phục bằng tơ lụa cũng không trơn bóng bằng. Đứng đầu bảng chính là Hàn Hương Kiến. Trong nguyên tác không chỉ miêu tả vẻ đẹp của Hương Kiến mà còn miêu tả cái cảm nhận của người khác về sắc đẹp của nàng. Cả thân hình nàng trắng tuyết, nhanh nhẹn như gió, giống như một đóa hoa sen trong tuyết, trong veo thuần khiết mà nở rộ trên đỉnh núi băng tuyết. Đóa hoa kia dường như đoạt hồn mọi người. Trong khoảnh khắc cũng làm cho Như Ý cũng quên mất nên hít thở như thế nào. Mái tóc xõa xuống, vậy mà cũng không thể lau đi cái mỹ lệ của nàng, mà ngược lại càng khiến cho nàng có vẻ chân thật, khiến cho người khác không dám nhìn thẳng vào cái phong thái đó. Trong nháy mắt đó mọi thứ đều yên ắng cực kỳ, rõ ràng Như Ý có thể nghe được tiếng thở dài của toàn bộ Tử Cấm Thành. Nàng quá hiểu các nữ tử trong chốn hậu cung này đang tự than thở cho cái tiền đồ của chính mình sau này. Tần Phi thở dài mà các nam nhân cũng thở dài, là cái thở dài trong tận đáy lòng, bởi vì ai ai cũng đều hiểu rõ, một khi nữ tử như vậy bước vào đôi mắt của hoàng đế thì sẽ không còn bất cứ nam nhân nào khác có thể chạm vào người nàng được nữa. Giờ phút này đây, cái thần sắc duy nhất của hắn là nghẹn họng mà nhìn trân trối. Chỉ có cái yết hầu ở cổ họng của hắn cử động lên xuống, ám chỉ cái dục vọng thèm thuồng cuồng nhiệt tuyệt đối của hắn. Cơ hồ Như Ý cũng thở dài một tiếng.